Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Tương truyền trong Resident Evil có tứ đại mỹ nhân mà game thủ nào nhìn thấy cũng siêu lòng ngay tức khắc. Ada Wong nóng bỏng, Claire Redfield thánh thiện, Lady Dimitrescu phúc hậu và cuối cùng đó chính là Jill Valentine, nữ chiến binh quả cảm và không kém phần gợi cảm. Video ngày hôm nay, em gái Mọt sẽ mang đến cho các bạn tất tần tật thông tin và tiểu sử của Jill Valentine, cũng như một bí mật cực kỳ nóng hổi. Đừng rời mắt bất cứ giây nào khỏi màn hình nhé. Thông báo, Mọt Game sẽ thay đổi giờ lên sóng video vào thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần. Update ngay lịch mới của Mọt để không bỏ lỡ bất cứ video nào nha. Jill, you okay? Carlos, that monster's on my ass again. Are you shitting me? I thought you killed it. Me too. Jill Valentine, quả bom kế tiếp chờ nổ của Capcom. Capcom luôn sử dụng nhân vật Jill Valentine như một vũ khí bí mật và tung ra trong những thời khắc bất ngờ nhất để làm dậy sóng cộng đồng người hâm mộ Resident Evil. Jill Valentine, người đã để mất vị trí nhân vật hot nhất của thế giới Resident Evil về tay Lady Dimitrescu, thực sự là một nữ nhân không hề đơn giản. Cô là một trong những chiến binh hăng hái nhất của lực lượng chống khủng bố sinh học và là một trong những nhân vật chính bên cạnh Chris Redfield. Thế nhưng thời gian gần đây, dường như đất diễn gần như mất hết cho Jill. Có thể nói với những gì mà Jill Valentine đã trải qua giống như con đường của một chiến binh bất tử. Bước qua bao nhiêu trận chiến nguy hiểm với những lúc cận kề cái chết khiến cô ngày càng mạnh mẽ và thiện chiến hơn. Đó cũng chính là lý do Albert Wesker đã giữ cô lại như một chiến binh trợ lực bên cạnh trong Resident Evil 5. Vậy, điều gì làm nên sức mạnh của Jill Valentine? Hãy cùng điểm qua tiểu sử dày cộp của nữ chiến binh này nha. Từng là chiến binh thiện chiến nhất của quân đội, Jill Valentine sinh năm 1974, có bố là người Pháp và mẹ có gốc Nhật. Khoảng những năm 1990, Jill gia nhập quân đội Mỹ. Qua quá trình huấn luyện và hoạt động, những tố chất của cô đã được các nhà tuyển quân chú ý. Jill được chọn gia nhập lực lượng Delta Force, đội đặc nhiệm chống khủng bố tinh nhuệ nhất của lục quân Mỹ và được xem là những chiến binh giỏi nhất thế giới. Sau 6 tháng huấn luyện đầy khắc nghiệt của chương trình đào tạo đặc nhiệm Delta, Jill là người phụ nữ duy nhất hoàn thành khóa huấn luyện và gia nhập lực lượng Delta. Cô được đánh giá là có biệt tài tháo gỡ bom và mở khóa cùng với những tố chất như hoạt động với độ chuẩn xác cao, bền bỉ, dũng cảm trong môi trường chiến đấu khắc nghiệt. Đến năm 1996, Albert Wesker thâm nhập vào sở cảnh sát Raccoon City và khởi xướng ý tưởng thành lập đội đặc nhiệm phản ứng nhanh STARS. Đây sẽ là một đội đặc nhiệm cảnh sát nhưng dựa vào các thành viên có kinh nghiệm chiến đấu theo chuẩn quân đội nhằm chống lại các tình huống khủng bố hoặc giải thoát con tin. Jill Valentine là một trong những người nhận được lời mời về tham gia lực lượng và cô đã đồng ý. Khi về đội, Jill đã giữ kín về quá khứ cũng như việc gia nhập Delta Force của mình. Cô nhanh chóng làm quen và trở nên thân thiết với các thành viên khác của đội. Chris Redfield là người mà Jill có thiện cảm và chơi thân nhất. Họ thường luyện tập bắn súng với nhau. Một người khác trong đội là Forrest Payer cũng có ý nghĩa đặc biệt với cô vì hai người đã quen nhau từ trước, lúc Jill gia nhập quân đội. Cho đến tận tháng 7 năm 1998, Jill vẫn là thành viên nữ duy nhất của đội. Cô đóng vai trò B&E Specialist, chuyên viên về phá cửa và xâm nhập cho đội và được xếp đi sau trong đội hình, cùng với phi công Brad Vickers. Lúc này, Rebecca Chambers vẫn chưa chính thức chuyển vào đội. Phải đến tận giữa tháng 7 cô mới đến và được giao nhiệm vụ đầu tiên tại sự kiện Acclaim Mountain, Resident Evil Zero và Acclaim Mansions, Resident Evil 1. Biến cố Acclaim Mansions, Resident Evil 1. Vào mùa xuân và mùa hè năm 1998, thành phố Raccoon xuất hiện rải rác nhiều vụ án khiến dư luận xôn xao. Một số người leo núi bị mất tích, một số vụ tấn công vào các gia đình sống tại vùng ngoại ô thành phố gần vùng rừng núi. Các vụ tấn công đều để lại dấu vết của chó hoang tấn công hoặc dấu hiệu ăn thịt người. Sở cảnh sát Raccoon sau thời gian điều tra không có kết quả đã đi vào ngõ cụt. Vì thế, đến giữa tháng 7 năm 1998, đội STARS được lệnh vào cuộc. Họ khoanh vùng các vụ án và xác định dãy núi Arklay ở ngoại vi thành phố có khả năng cao là nơi ẩn náu của kẻ đã gây ra những vụ án này.
Ngày 23 tháng 7, đội Bravo được lệnh đi lùng sục và điều tra vùng núi này để tìm manh mối nhưng bất ngờ bị mất liên lạc. Ngày hôm sau, đội trưởng Albert Wesker đích thân dẫn đội Alpha, bao gồm những thành viên còn lại, bay vào núi Arklay tìm đội Bravo và tiếp tục cuộc điều tra. Họ tìm được chiếc trực thăng của đội Bravo với xác phi công Kevin Dooley trong tình trạng bị cắn xé nát người. Lúc này, một đàn chó dữ bao vây và tấn công đội Alpha khiến Joseph Frost bị thiệt mạng. Phi công của đội Alpha là Brad Vickers quá sợ hãi nên bỏ chạy về trực thăng và lái đi mất. Jill Valentine cùng Chris Redfield, Barry Burns và đội trưởng Albert Wesker bỏ chạy vào một ngôi biệt thự giữa rừng để cố thủ. 4 người bọn họ đã chia nhau ra tìm hiểu tình trạng căn dinh thự và tình hình của những người khác. Họ phát hiện ra đây là một biệt thự trá hình ẩn giấu một phòng thí nghiệm vũ khí sinh học bên dưới. Chris tìm ra Rebecca còn sống và lạc trong ngôi nhà, trong khi Jill tìm ra Forrest Bayer đã chết. Richard Aiken, người được phân công hướng dẫn cho Rebecca trong đội Bravo, sau đó cũng hy sinh khi chiến đấu với các sinh vật quái dị ở bên trong. Đội trưởng đội Bravo là Enrico Marini tìm ra đường đến khu hang động bên dưới căn dinh thự nhưng lại bị một bóng đen bắn chết khi cố nói ra kẻ phản bội bên trong Stars. Jill nghi ngờ kẻ phản bội là Barry Burns, chuyên gia vũ khí của đội, khi ông ta có nhiều biểu hiện rất lạ trong lần hành động này. Tuy nhiên sự thật cuối cùng cũng phơi bày. Wesker là kẻ phản bội và là người bắn chết Enrico, trong khi Barry bị Wesker mang gia đình ông ra khống chế, buộc phải làm theo lệnh của y. Âm mưu cuối cùng của Wesker là lấy được các nghiên cứu của Umbrella, công ty quản lý phòng thí nghiệm bí mật này. Đó là một loại vũ khí sinh học mang tên T-Virus, cùng chế phẩm siêu chiến binh mẫu đầu tiên mang mật danh Tyrant. Wesker đã lợi dụng việc thả Tyrant ra để dàn dựng cái chết giả cho mình, trong khi các thành viên còn lại của Stars rút chạy an toàn. Brad Vickers đã lái trực thăng quay trở lại đón tất cả mọi người và giúp tiêu diệt Tyrant trước khi cả khu thí nghiệm nổ tung. This is Brad. I'm running out of fuel. If there's anyone alive, contact me now or just give me a sign. I repeat, this is your last chance. Những kẻ địch từ bên trong ở Raccoon City. Sau sự kiện tại Arklay Mansions, đội Stars mất hơn một nửa quân số, trong đó có cả chỉ huy Wesker. Các nỗ lực mở cuộc điều tra toàn diện nhắm vào Umbrella của đội đều bị chặn đứng bởi giám đốc sở cảnh sát Brian Irons. Ai cũng hiểu lý do. Umbrella chính là nhà tài trợ lớn nhất cho nhiều cơ quan của thành phố. Họ cũng trả một số tiền lớn để ngầm mua chuộc giám đốc cảnh sát Brian Irons cũng như nhiều nhân vật có thế lực khác của thành phố. Tất cả nỗ lực nhằm vào việc lật mặt Umbrella ở trong thành phố đều vô hiệu. Tháng 8 năm 1998, Chris Redfield rời thành phố bay đến châu Âu để điều tra tổng hành dinh Umbrella tại đây. Barry Burns cũng rời đi để sắp xếp đưa gia đình ông sang Canada định cư, tránh việc họ bị tìm ra như Wesker đã làm trước đây. Rebecca cũng rời đi sau đó, chỉ còn Jill và Brad ở lại cố tìm ra trụ sở bí mật của Umbrella trong thành phố. Suốt một tháng sau đó, cuộc điều tra gần như không đi đến đâu. Nỗ lực của Jill bị Brian Irons phát hiện và ông ta ký lệnh đình chỉ công tác, buộc Jill phải trở về nhà. Sau đó, căn hộ của cô bị bao vây bởi nhiều kẻ đáng ngờ. Mọi hành động của cô đều bị giám sát chặt chẽ. Cuối tháng 9 năm 1998, tức 2 tháng sau sự kiện Arklay Mansions, thành phố Raccoon rơi vào hỗn loạn. Nguồn nước của thành phố bị nhiễm T-Virus khiến các cư dân bị biến thành zombie rồi tấn công người xung quanh. Sở cảnh sát chống đỡ trong bất lực. Họ bị dồn dần từ ngoài thành phố vào cố thủ trong trụ sở cảnh sát, rồi sau đó trụ sở cũng thất thủ. Umbrella lợi dụng tình hình này để chuyển nhiều mẫu vũ khí sinh học thả vào thành phố nhằm thử nghiệm tính hiệu quả. Một trong số đó là mẫu Nemesis T-Type, vốn là một con Tyrant thế hệ T-103, được cấy ghép ký sinh trùng Nemesis nhằm tăng trí thông minh và khả năng thực thi nhiệm vụ cài đặt sẵn. Nhiệm vụ lần này của nó là truy tìm và thủ tiêu tất cả các thành viên của Stars còn lại trong thành phố. Jill quyết định rời khỏi căn hộ của mình và bắt đầu cuộc rút chạy khỏi thành phố Raccoon để tự cứu lấy mình. Do sự khác nhau giữa diễn biến của Resident Evil 3 Nemesis nguyên bản năm 1999 và Resident Evil 3 Remake năm 2020, chúng ta sẽ xem như hai game này là lời kể của hai nguồn tin khác nhau về hành trình của Jill Valentine. Hãy cùng bắt đầu với bản nguyên thủy nha! Biến cố tại Raccoon City, Resident Evil 3 Nemesis.
Jill Valentine bị kẹt trong căn hộ của mình với zombie vây quanh. Đến cuối ngày 27 tháng 9 và đầu ngày 28 tháng 9, cô mới quyết định rời khỏi nhà và tìm đường thoát khỏi thành phố. Cô hướng về trụ sở cảnh sát Raccoon vì đó là nơi có khả năng tìm được những người sống sót cao nhất. Đi cùng một nhóm sẽ an toàn hơn đi một mình. Cô gặp Brad Vickers trong một quán bar dọc đường và cứu anh ta khỏi một con zombie. Brad cảnh báo có một kẻ lạ mặt đang săn đuổi các thành viên STARS. Trước khi rời đi, Jill cũng tiếp tục con đường đến sở cảnh sát của mình. Khi đến cửa sở cảnh sát, cô phát hiện Brad chạy theo phía sau gấp gáp như đang bị đuổi theo. Kẻ săn đuổi cũng xuất hiện ngay sau đó là một con Nemesis và nó giết Brad ngay lập tức, trong khi Jill nhanh chân chạy vào trong sở cảnh sát và chốt cửa lại. Khi đi kiểm tra sở cảnh sát, Jill nhận ra nơi này đã thất thủ. Trong phòng làm việc của đội STARS có một bộ thiết bị liên lạc bằng radio chuyên dụng và từ đó cô bắt được tín hiệu của một người tên Carlos. Tín hiệu này phát đi lời cầu cứu từ khu vực trung tâm thành phố. Chính vì thế cô liền đổi hướng đi tìm nhóm sống sót này. Người đã đánh điện đài cầu cứu chính là Carlos Oliveira, một lính đánh thuê thuộc đội quân tư nhân Umbrella Biohazard Countermeasure Service (UBCS), tạm dịch là dịch vụ đối phó các thảm họa của Umbrella. Đội của anh hiện đang cố thủ trong một chiếc tàu điện cùng với hai thành viên khác là Nikolai Zinoviev và đội trưởng Mikhail Victor, lúc này đang bị thương. Jill và Carlos chia nhau đi tìm các nguyên liệu để khởi động tàu điện, trong khi Nikolai thì đi đâu đó không rõ. Cả hai quyết định khởi động tàu điện đưa Mikhail đến The Tower, địa điểm giải cứu thỏa thuận trước của nhóm UBCS với bên ngoài. Nemesis tấn công tàu và Mikhail ở lại cầm chân kẻ địch. Ông ta tự nổ lựu đạn chết chung với Nemesis nhưng chỉ làm vỡ khoang hành khách và khiến con quái vật văng xuống đường. Jill cùng Carlos trốn trên khoang lái nhưng tàu mất phanh và đâm vào lề. Cả hai thoát khỏi tàu an toàn và lần mò khởi động tín hiệu ở tháp chuông đồng hồ để thông báo trực thăng đến đón. Tưởng chừng sẽ thoát an toàn, nhưng Nemesis một lần nữa đuổi kịp và dùng tên lửa bắn rơi trực thăng. Jill bị thương và nhiễm loại virus riêng của Nemesis khi chiến đấu với con quái vật này. Carlos đưa Jill trở về một nơi an toàn và đi tìm thuốc giải ở một bệnh viện gần đó, vốn cũng là một phòng thí nghiệm bí mật của Umbrella. Nhờ thuốc giải nên Jill hồi tỉnh sau vài ngày hôn mê. Carlos cũng gặp lại một đồng đội đang bị trọng thương và từ cái chết của người này dấy lên mối nghi ngờ về Nikolai là kẻ phản bội. Jill đã khỏe lại và tiếp tục cùng Carlos tìm đường thoát khỏi thành phố. Họ đi đến nghĩa trang và phát hiện ngôi nhà của người giữ mộ có một căn phòng bí mật. Bên trong căn phòng là phòng nghe ngóng của một số điều tra viên đặc biệt do Umbrella cử đến, nhưng người làm việc tại căn phòng đó đã bị thủ tiêu. Sự thật được phơi bày là việc cử đội quân UBCS xuống thành phố ngoài mặt là để giải cứu những nhân vật quan trọng, nhưng thực chất là giám sát và đánh giá độ hiệu quả của các vũ khí sinh học được thả vào thành phố. Nikolai lúc này cũng lộ diện là kẻ phản bội. Jill may mắn thoát chết khi hắn ta toan giết luôn cô. Từ các tài liệu trong phòng bí mật này, Jill biết được rằng Umbrella đã không thể bưng bít thông tin được nữa và thành phố Raccoon sẽ bị quân đội phóng tên lửa hạt nhân để xóa sổ tận gốc nguồn dịch T-Virus. Cặp đôi tìm được thông tin về một trực thăng ở bãi đáp gần đó nên quyết định tìm đến để dùng nó bay khỏi thành phố. Jill đi qua một khu xử lý rác của Umbrella và bị Nemesis chặn lại. Cô khéo léo lợi dụng các ống axit phân hủy rác để đánh bại kẻ truy sát mình và chạy thoát kịp thời trước khi cả căn phòng cùng xác Nemesis bị đổ xuống hồ axit xử lý rác. Jill nhận được cảnh báo tên lửa đã phóng đi. Cô chỉ còn vài phút để lên trực thăng và chạy thoát cùng Carlos. Khi chỉ còn cách sân trực thăng một đoạn thì Nemesis lại đuổi kịp trong hình dạng bị phân hủy nặng nề. Nó tiến hành nước biến hình cuối cùng trở thành một con quái vật hình thù ghê rợn, nhưng Jill nhanh trí tận dụng khẩu pháo điện từ trong căn phòng bắn nát cơ thể rồi kết thúc nó bằng một loạt đạn Magnum. Jill gặp lại Carlos trên sân trực thăng cùng Barry Burns, người đã mang trực thăng đến chờ sẵn ở đó. Cả ba thoát ra ngoài đúng lúc tên lửa mang đầu đạn hủy diệt rơi xuống thành phố. Biến cố tại Raccoon City, Resident Evil 3 Remake. Ngày 28 tháng 9 năm 1998, Jill tỉnh dậy tại căn hộ của mình trong thời gian bị cô lập và giám sát của đối thủ. Cô đang bị ám ảnh bởi đại dịch zombie và tiếp tục cuộc điều tra của mình chống lại Umbrella. Lúc này, Brad gọi điện đầy gấp gáp bảo Jill hãy nhanh chóng chạy khỏi nhà càng nhanh càng tốt. Trong khi Jill đang bối rối thì Nemesis phá tường xông vào, truy sát cô gay gắt. Jill thoát ra được trong tình trạng khá tả tơi và cô gặp Brad ngay bên ngoài. Thành phố lúc này đang hỗn loạn khi zombie trỗi dậy, còn người dân chạy toán loạn.
Brad không biết kẻ cao to lạ mặt kia là ai, nhưng nó có vẻ đang cố tình truy sát hai người vì họ là thành viên của STARS. Một nhóm trực thăng đang bay trên trời, nhưng họ không thấy hai người ở bên dưới. Zombie đang lan tràn ra thành phố và vượt các hàng rào khiến cặp đôi phải chạy vào một quán bar ven đường cố thủ. Brad bị cắn vào tay khi cố chặn cửa. Biết số phận mình coi như xong, Brad ở lại chặn cửa và đuổi Jill đi tiếp. Cô đành phải bỏ lại người bạn và tìm đường thoát một mình. Jill lần mò tìm đến bãi đổ xe, vượt qua bầy zombie và đi thang máy lên tầng thượng của tòa nhà. Lúc này, một chiếc trực thăng tìm thấy cô và chờ tới định đón. Bất ngờ chiếc trực thăng nổ tung và Nemesis lại xuất hiện, cho thấy hắn chính là thủ phạm bắn hạ trực thăng. Jill trèo lên chiếc xe gần đó rồi tông thẳng vào Nemesis. Cả người, xe và gã khổng lồ văng khỏi nóc nhà rơi thẳng xuống đường. Nemesis tiếp tục đứng lên, mặc cho chiếc xe nổ tung và đốt cháy hắn. Hắn từ từ tiến lại gần chuẩn bị ra tay. Một bóng đen xuất hiện bắn 2 quả tên lửa về phía Nemesis khiến hắn bị choáng và gục xuống. Người này tự giới thiệu tên là Carlos và nhanh chóng dìu Jill bỏ trốn. Carlos dẫn Jill xuống đường hầm tàu điện ngầm rồi cho biết nhóm của anh ta đang tổ chức giải cứu những người sống sót. Anh dẫn cô vào một đoàn xe bị bỏ hoang và gặp Mikhail Victor, chỉ huy của đội. Mikhail nhận ra Jill và nơi công tác của cô, còn Jill nhận ra vị chỉ huy đang bị thương khá nặng. Mikhail giải thích rằng nhiệm vụ của đội là giải cứu dân thường còn sống sót, nhưng đội của ông đã tổn thất rất nặng và giờ họ không đủ nhân lực để tiến hành tiếp cuộc giải cứu. Họ đã gom được vài chục người còn sống sót và bảo vệ họ trong các toa xe, nhưng đội cần phải tìm cách khởi động tàu để đưa mọi người chạy thoát. Không còn đồng minh nào tốt hơn nên Jill chấp nhận giúp đội UBCS cùng tìm đường và giải cứu những dân thường còn lại này. Carlos đưa cho Jill bộ đàm và họ cùng chia nhau ra tìm cách khởi động lại đoàn tàu. Jill lần lượt đi khởi động hệ thống điện cho trạm tàu điện rồi mở hệ thống điều phối giao thông cho tàu chạy. Trong hành trình, cô gặp một người lính UBCS là Murphy Seeker, nhưng trước khi kịp cứu chữa thì anh ta đã bị một đồng đội là Nikolai Zinoviev bắn chết từ phía sau. Nikolai cho rằng Murphy đã nhiễm virus và khiêu khích Jill bằng cách nói rằng cô là kẻ ủy mị không dám ra tay. Quay về trạm tàu điện ngầm khi mọi thứ đã xong, Jill gặp lại Carlos, Nikolai và một người lính UBCS khác là Tyrell Patrick cũng xuất hiện. Nikolai cho rằng không còn đường nào để thoát nữa vì zombie đã tràn ngập bên ngoài. Hắn cũng tiếp tục khiêu khích Jill khi cho rằng cô ta không đáng tin cậy và Carlos sớm muộn gì cũng gặp họa khi giữ Jill bên cạnh. Đúng lúc này, Nemesis tìm tới khiến Jill phải tự làm mồi dẫn hắn ra xa để bảo vệ mọi người trong trạm tàu điện. Đường trở lại đã bị cắt khiến Jill phải quay ngược lên thành phố tìm lối khác. Carlos cũng lên đường tìm cách hỗ trợ cô quay lại. Trên hành trình của mình, Jill đi qua tiệm súng Kendo và gặp chủ tiệm Robert Kendo. Ông ta vẫn ổn nhưng từ chối lời mời cùng thoát khỏi thành phố của cô. Nemesis tiếp tục đeo bám khiến Jill phải trốn chạy, không có thời gian tìm cách quay về. Nhưng Carlos nói anh đã có cách. Chỉ cần dụ hắn về gần cửa vào trạm tàu điện. Tại đây, Carlos đã kích nổ cả một chiếc xe bồn và thiêu cháy Nemesis. Jill quay về toa tàu điện và nhận được lời khen của mọi người, kể cả Nikolai khi nói rằng cô đã được bài học rằng mạng sống bản thân là trên hết. Mikhail ra lệnh cho Carlos cùng Tyrell quay lại thành phố giải cứu bác sĩ Nathaniel Bard vì đây là người đang nghiên cứu vaccine và công trình của ông ta có thể đẩy lùi thảm họa này. Riêng vị chỉ huy sẽ cùng Nikolai, Jill và những người dân thường còn sống đi tàu điện đến điểm hẹn giải cứu để đưa mọi người ra ngoài. Tàu điện sẽ quay lại đón Carlos và Tyrell sau khi họ tìm được vị bác sĩ và giải cứu ông ta. Trên đường đi, Nikolai tỏ ra tò mò về thông tin của bác sĩ Bard. Mikhail thì trả lời một cách đầy ẩn ý khi cho rằng những tổn thất của cả đội dường như có bàn tay ai đó phá hoại. Nikolai chỉ cười nhẹ mà không trả lời. Đúng lúc này, Nemesis tấn công đoàn tàu và giết sạch những người dân còn sống sót ở toa sau. Jill tức giận định lao vào nhưng Mikhail ngăn lại, bảo cô hãy chạy lên toa đầu. Nhưng Nikolai đã nhanh chân đi trước rồi khóa cửa nhốt hai người ở lại. Mikhail nhanh chóng chộp lấy khối chất nổ C4 bỏ vào người rồi quay lại cố ngăn Nemesis tiến lên toa của họ. Ông bị nó dùng vòi tóm lấy và kéo đến trước mặt. Đúng lúc đó, vị chỉ huy kích nổ khối C4 phá nát toa cuối khiến Nemesis biến mất cùng với mình. Vụ nổ làm đoàn tàu trật bánh và Jill bị đẩy văng ra bất tỉnh. Trong khi đó, Carlos cùng Tyrell tìm tới sở cảnh sát Raccoon vì có thông tin bác sĩ Bard đang lánh nạn tại đây. Họ đã chứng kiến chỉ huy cảnh sát Marvin bị Brad trong bộ dạng zombie cắn trúng phải lui vào căn phòng trong cố thủ.
Dấu vết để lại cho thấy Bart đã rời đi và thông tin mới nhất cho thấy ông ta chạy đến một bệnh viện nhưng đã bị zombie cô lập tại đó. Cùng lúc, Carlos nhận được liên lạc của Jill kể lại diễn biến vừa xảy ra. Cả hai lập tức lên đường vừa để tìm Jill vừa tìm ông bác sĩ. Sau khi liên hệ được với Carlos, Jill bò ra khỏi toa xe móp méo và tìm đường đi tiếp. Cô tiếp tục bị Nemesis đuổi theo và buộc phải đối mặt khi bị dồn vào đường cùng. Mặc dù bị đánh bại, nhưng Nemesis kịp phóng mũi lao mang virus đâm trúng vai Jill khiến cô bị nhiễm bệnh. Carlos đến nơi gặp Jill đang bất tỉnh, liền mang cô vào một bệnh viện gần đó và bắt đầu tìm thuốc giải. Carlos tìm đến phòng làm việc của bác sĩ Bart thì thấy ông ta đã bị ai đó bắn chết. Lần theo các tài liệu để lại, anh biết rằng vaccine đã được điều chế thành công và lưu trữ một mẫu trong phòng Bart và số còn lại ở tầng hầm của bệnh viện. Anh cũng biết rằng Bart làm việc cho Umbrella và ông ta nhận được lệnh phải hủy hết số vaccine để bưng bít sự tồn tại của T-Virus. Điều này khiến Carlos cảm thấy cay đắng khi chính công ty thuê anh lại là kẻ ác ngay từ đầu. God, Jill knew all along. And she trusted me anyway. Carlos nhanh chóng tìm mẫu lưu cất ở phòng làm việc của Bart rồi quay lại tiêm cho Jill. Sau khi tiêm cho Jill thì Tyrell cũng vừa chạy đến bệnh viện. Anh ta bật TV để cả hai cùng nghe bản tin phát trên tần số khẩn cấp. Bản tin cho biết tình hình dịch bệnh đã nằm ngoài kiểm soát nên chính phủ Mỹ đã quyết định sẽ sử dụng tên lửa hủy diệt để xóa sạch thành phố. Bản tin kêu gọi những người còn sống sót nếu nhận tin hãy nhanh chóng tìm cách rời khỏi thành phố trước ngày 1 tháng 10, thời điểm phóng tên lửa. Đúng lúc này, bầy zombie bên ngoài tấn công vào bệnh viện khiến Carlos phải dùng C4 phá sập cửa chính để cô lập bệnh viện khỏi sự tấn công từ bên ngoài. Hai người lính nghĩ ra một kế hoạch cứu thành phố. Carlos sẽ xuống tầng hầm tìm lô vaccine còn lại và gửi nó cho chính phủ, thuyết phục họ dừng bắn tên lửa và dùng mẫu vaccine điều chế thuốc giải hàng loạt. Tyrell sẽ tìm cách liên lạc ra bên ngoài và thông báo điều đó. Jill tỉnh lại, nhận ra mình đang ở ngày 1 tháng 10, nghĩa là cô đã hôn mê suốt mấy ngày liền và thời điểm bắn tên lửa đã rất gần. Tyrell ở phòng ngoài đang cố liên lạc với một người quen làm trong chính phủ, thuyết phục người này vận động chính phủ dừng bắn tên lửa. Sau khi biết Carlos đã xuống tầng hầm một mình, Jill liền đi tìm anh ta. Nemesis bất ngờ xông ra tấn công hai người, nó đâm chết Tyrell trong khi Jill cố chạy qua cửa và khóa chặt lại nhốt nó phía sau. Jill lọt được vào Nest 2, trung tâm thí nghiệm bí mật của Umbrella dưới lòng đất. Lần theo đường vào phòng thí nghiệm, cô đã dùng máy điều chế vaccine ở đó để tạo ra mẫu mà mình cần. Nemesis tìm được đường vào và tiếp tục truy đuổi Jill đến khu xử lý rác. Jill đã bỏ lại được con quái vật ở bên dưới nhưng lại làm rơi mẫu vaccine. Nikolai xuất hiện, đoạt lấy và đưa ra thỏa thuận. Nếu Jill trở xuống đấu với Nemesis để hắn ghi tư liệu lại và bán lấy tiền thì hắn sẽ trả lại mẫu vaccine. Jill đành trở xuống đấu tay đôi với Nemesis lần nữa. Carlos cũng xuất hiện để trợ chiến, nhưng khi chiến thắng được con quái vật và xả axit xử lý rác tiêu hủy xác của nó thì Nikolai đã bỏ chạy mất. Khi Jill đuổi kịp và đòi lại ống vaccine thì Nikolai không trả. Nemesis một lần nữa nhảy ra phá rối khiến Nikolai chạy thoát. Jill cử Carlos đuổi theo Nikolai, trong khi bản thân tìm cách giải quyết kẻ phá rối phiền phức trước mặt. Thật may là trong căn phòng rộng cô đang đứng có chứa một món vũ khí đang được thử nghiệm, đó là khẩu pháo điện từ Ferromagnetic Infantry Use Next Generation Railgun, hay gọi tắt là FINGER. Nó vận hành bằng hai dãy tụ điện cao áp và Jill phải liên tục đẩy vào các tụ sau mỗi lần bắn. Sau vài phát bắn cực mạnh, cơ thể Nemesis không thể chịu nổi nên gục xuống. Nhưng lúc này, Jill nhét cả nòng súng vào miệng con quái vật và bắn nát chiều dọc cơ thể Nemesis, giết nó vĩnh viễn. Khi đuổi kịp lên sân trực thăng thì Jill phát hiện Carlos đã bị hạ gục, còn Nikolai bất ngờ xông ra từ chỗ nấp đánh văng súng của cô. Hắn cũng bắn nát ống vaccine, kết thúc hy vọng cuối cùng cứu thành phố Raccoon City và nói rằng hắn không quan tâm. Chủ nhân của hắn muốn Umbrella phải sụp đổ, vì vậy hắn được trả tiền để phá hoại mọi thứ. Khi gã phản bội toan bắn chết Jill thì Carlos tỉnh lại và lao vào vật nhau. Anh kẹp cổ khống chế được hắn và bảo Jill nhặt súng lên. Jill sợ bắn trúng cả Carlos nên không bắn vào vị trí hiểm mà né sang một bên, chỉ đủ làm Nikolai bị thương. Carlos nhanh chóng trèo lên khởi động trực thăng để Jill xử lý tên phản đồ. Nikolai lúc này quay lại đề nghị trao đổi. Hắn sẽ nói hết mọi thứ mình biết sau khi Jill cứu hắn rời khỏi thành phố. Nếu không thì cô sẽ mãi mãi không biết được sự thật. Jill trèo lên chiếc trực thăng và lạnh lùng trả lời rằng
cô không ngại bỏ thêm chút thời gian tự điều tra. Trực thăng bay đi để lại Nikolai ôm vết thương với vẻ mặt cay đắng ngồi lại trên sàn. Ít phút sau khi họ đến rìa Raccoon City thì tên lửa hủy diệt cũng vọt qua và rơi giữa trung tâm thành phố. Jill cảm thấy lạnh lẽo dù làn sóng nhiệt của vụ nổ vừa quét qua chiếc trực thăng. Cô cho rằng tất cả thiệt hại này, tất cả những mạng sống vô tội này mất đi không phải do virus mà do lòng tham của con người, và chính cô sẽ tiêu diệt cái chỗ hội tụ lòng tham đó, chính là Umbrella. Sự sụp đổ của Umbrella. Trong bộ manga với độ dài 2 tập mang tên Biohazard Umbrella Chronicles Prelude to the Fall, giải thích về khoảng thời gian diễn ra giữa các mốc thời gian trong game. Sau khi thoát khỏi Raccoon City, Jill Valentine đến châu Âu tìm Chris. Đến năm 2003, cả hai gia nhập một tổ chức quân đội tư nhân là Private Anti-Biohazard Service. Đến tháng 2 năm đó, họ nhận được tin về những vụ dã thú tấn công kỳ lạ tại một ngôi làng nằm trên vùng núi Greater Caucasus thuộc dãy Kafkas. Biểu hiện mô tả rất giống với những gì họ gặp trong biến cố trên dãy núi Arklay trước đây. Khi Chris và Jill đến nơi thì họ nhận ra cả ngôi làng đã bị nhiễm T-virus. Cả hai tìm ra một đứa bé còn sống sót là Anna và đưa nó đến khu lánh nạn của làng trong kho thóc. Trên đường đi, họ cũng đụng độ với Wesker. Hắn cũng bị thu hút đến đây từ nguồn tin riêng. Wesker hé lộ rằng ngôi làng vốn có liên quan đến các nghiên cứu vũ khí sinh học của Umbrella. Wesker sau đó đã nhanh chóng đoạt lấy mặt dây chuyền của Anna và dùng nó để mở một két sắt chứa tài liệu mật trong nhà cô bé. Quả bom được cài trong két phát nổ nhưng mọi người đều thoát kịp. Wesker biến mất với những gì mình đoạt được. Mặc dù không bắt được Wesker, nhưng Jill và Chris cũng nắm được thông tin quan trọng về hoạt động của Umbrella. Cơ sở bí mật của tập đoàn này nằm ở xưởng hóa chất gần đó. Họ gọi cứu viện và tổ chức một đợt tấn công vào xưởng hóa chất này. Cả cơ sở này đều bị tràn ngập bởi các quái vật. Đại tướng Sergei Vladimir, cựu chỉ huy của UBCS, nhận ra Jill và Chris nên ra lệnh cho vũ khí bí mật Talos tiêu diệt họ. Đây là một con Tyrant được bọc thép và cải tiến với sự trợ giúp của máy tính điều khiển. Tuy nhiên, ông ta không ngờ món đồ chơi đắt tiền của mình bị Jill và Chris đánh bại. Khu thí nghiệm bí mật được chiếm giữ thành công, tuy nhiên các dữ liệu quan trọng đã bị Wesker xóa sạch trước đó. Hắn lại đi trước Chris và Jill một bước. Tuy nhiên, bản thân Wesker lại mang những thông tin mình có được nộp cho chính phủ Mỹ. Đây là những bằng chứng quan trọng để buộc tội Umbrella, và vì thế tập đoàn này nhanh chóng phá sản. Những Umbrella mới. Sau phiên tòa xét xử vụ Raccoon City, Umbrella bị buộc tội phải chịu trách nhiệm về biến cố trên và tập đoàn này phá sản. Trong cơn sụp đổ, nhiều nhân viên của tập đoàn đã lén trộm các mẫu vật cũng như tài liệu nghiên cứu của Umbrella mang ra bán ở chợ đen. Từ đây sản sinh ra nhiều phe phái tiếp cận các thành quả nghiên cứu và tiếp tục sản xuất vũ khí sinh học cho riêng mình. Cuộc chiến chống khủng bố và vũ khí sinh học bước sang giai đoạn mới gay go hơn trước rất nhiều. Các tập đoàn dược lớn trên thế giới đã họp và quyết định thành lập Bioterrorism Security Assessment Alliance (BSAA) tại Anh. Tuy nhiên lúc này họ chỉ có một đội quân tư nhân và quyền lực rất giới hạn. Họ chỉ được vị trí quan sát viên trong một vụ việc năm 2004 do cơ quan cùng chức năng đến từ chính phủ Mỹ là Federal Bioterrorism Commissions (FBC), tạm dịch là Hội đồng chống khủng bố sinh học liên bang, chủ trì. Đó là chiến dịch chống lại nhóm khủng bố El Vetro. Thành phố Terra Grigia nằm giữa biển đã bị El Vetro tung virus kèm theo các hunter cải tiến tàn sát dân thường. Tình hình không thể kiểm soát được nên giám đốc FBC là Morgan Lansdowne rút quân, đồng thời dùng vệ tinh có nhiệm vụ hướng ánh mặt trời cho thành phố tập trung gương phản chiếu xuống đây. Dưới ánh sáng hội tụ, cả thành phố bị nung nóng khiến mọi sinh vật sống tan thành tro và thành phố bị hủy diệt. Giám đốc của BSAA là Clive R. O'Brien nghi ngờ FBC đứng đằng sau sự việc cung cấp hỗ trợ cho khủng bố sinh học, vì vậy ông ta đã lên một kế hoạch phơi bày sự thật. O'Brien bắt đầu cài người của mình vào nội bộ FBC và nghe ngóng tình hình. Đây chính là tiền đề của sự kiện con tàu Queen Zenobia. Chỉ mới qua những phần đầu của series Resident Evil thôi, chúng ta đã có thể hiểu vì sao cô chiến binh này lại được nhiều người yêu thích đến vậy. Không chỉ có nhan sắc xinh đẹp, Jill còn là một cô gái dũng cảm và là một chiến binh thuộc hàng cao thủ. Video này mới chỉ là một nửa thông tin về cô nàng gợi cảm này thôi. Mo sẽ sớm ra mắt phần 2 với nhiều bí mật động trời hơn nữa. Còn bây giờ thì hãy cho một like, một subscribe và hẹn gặp lại các bạn ở phần tiếp theo.